Xin chào tất cả quý vị khán giả đang theo dõi kênh Luật Đời. Hôm nay, tôi sẽ kể tiếp cho các bạn nghe về một góc khuất khác, một nơi lớn hơn với hàng nghìn con người đang bị giam cầm với cái luật cải tạo lao động, một phần mà ít ai dám nhắc đến hồi đó. Đó là những trung tâm cai nghiện của những năm 2000. Thời điểm ấy, xã hội như bị nhấn chìm trong cơn bão ma túy. Khắp các ngõ ngách, từ thành phố đến nông thôn, đâu đâu cũng nghe thấy hai từ nghiện ngập. Gia đình nào có con vướng vào ma túy đều như sống trong địa ngục. Nỗi tuyệt vọng duy nhất bám víu được chính là trung tâm cai nghiện. Người ta đặt hết niềm tin, hết hy vọng rằng đưa con em mình vào đó sẽ có ngày chúng làm lại cuộc đời. Nhưng sự thật luôn khắc nghiệt hơn tưởng tượng. Bên trong những bức tường ấy, nơi đáng lẽ là nơi cứu rỗi, nơi gieo lại hạt mầm hy vọng, lại có những con người khoác lên bộ đồng phục làm sự nghiệp trồng người. Nhưng chính họ lại là những kẻ vùi dập thể xác và tinh thần của những người cai nghiện. Không phải ai cũng xấu, nhưng những người xấu ấy, họ tồn tại, họ lạm dụng quyền lực. Họ biến trung tâm thành nơi trại giam trá hình, nơi mà người nghiện chỉ đổi từ lệ thuộc ma túy sang lệ thuộc vào bạo lực, sợ hãi. Tôi đã từng là một người trong số họ. Tôi hiểu rõ từng mét tường, từng ánh mắt, từng tiếng bước chân canh gác. Và tôi sẽ kể cho các bạn nghe những gì xảy ra sau cánh cổng ấy. Một sự thật không dễ nuốt, nhưng bắt buộc phải biết, để không ai còn phải đặt chân vào nơi đó chỉ vì một lần tò mò thử ma túy. Sáng hôm đó, một thông báo lạnh lùng từ cán bộ trung tâm vang lên xé tan không khí ảm đạm. Tất cả anh em chuẩn bị nội vụ gọn gàng, đồ đạc xếp hết vào túi. Một lát nữa, cán bộ trung tâm 6 sẽ xuống đón. Không khí trong trại bỗng chốc sôi sục, mỗi người một tâm trạng. Có kẻ thoáng nét háo hức, lầm tưởng rằng trên kia sẽ thoáng đãng, dễ thở hơn chốn tù túm này. Nhưng phần lớn đều chìm trong lo lắng, bởi lời kể của anh Hoàng Sôi vẫn còn vang vọng trong tâm trí họ. Trên đó, cuộc sống khét lẹt, khắc nghiệt đến mức từ chuyện ăn uống cho đến đi vệ sinh cũng là cực hình. Tầm hơn 9 giờ sáng, chiếc xe định mệnh đã đến. Một chiếc ô tô 36 chỗ, màu vàng cũ kỹ, kiểu dáng hệt như những chiếc xe buýt nội thành Hà Nội thời ấy. Cán bộ trung tâm 6 bước xuống xe, gồm đội trưởng và 3 cán bộ đội. Ông nào cũng đội mũ lưỡi chai ba đờ suy, mặc bộ kaki ngành chỉnh tề, khí chất ngời ngời toát lên vẻ uy quyền lạnh lùng. Mỗi người còn cầm trong tay chiếc điện thoại Samsung máy gập đầy đầu. Hồi ấy, có được chiếc điện thoại như vậy đã là cả một gia tài, chỉ dân có điều kiện hoặc có số má mới sở hữu. Lúc điểm danh, các thầy chợt nhận ra Hoàng Sôi, kia tên từng nổi như cồn vì sự bất trị. Nhưng khi thấy kia mụn nhọt mọc to tướng giữa cổ với quai hàm của anh, các thầy bèn hội ý riêng. Sau cùng, họ không nhận anh Hoàng, với lý do trên trung tâm chưa có bệnh xá, không xử lý được. Vậy là gần 30 người cùng với 3 anh em còn sót lại từ chuyến trước, những người từng bật cán bộ, lần lượt bước lên xe. Họ không hề hay biết rằng mình đang bước vào một hành trình gian nan nhất đời người. Trên chuyến xe lăn bánh về phía trung tâm 6, tôi ngồi cạnh anh Long Rồng, một trong 5 người cầm đầu vụ bạo loạn đêm nào. Đường xa và những dự cảm nặng nề khiến hai anh em tâm sự với nhau rất nhiều. Anh Long vẫn tiếc nuối ra mặt vì Hoàng Sôi không thể đi cùng. Hồi còn cùng buồng bên khu quản lý, anh Long và Hoàng rất thân thiết, thường xuyên chia sẻ mọi chuyện. Hoàng Sôi hay kể cho anh Long nghe về những tháng ngày trước đây đã từng đi cai tại chính trung tâm 6, nơi chuyến xe của chúng tôi đang trên đường tới. Anh Long, một con người từng trải, đã nếm đủ mùi đời, từng vượt biên sang Hồng Kông, sống trong trại tị nạn đầy khắc nghiệt bên đó, và thậm chí khi về Việt Nam còn bị tù giam cải tạo ở trại Ninh Khánh. Thế mà, nghe anh Hoàng Sôi kể về trung tâm cai nghiện số 6, anh Long vẫn thấy kinh hoàng đến rùng mình. Sau đây là quãng thời gian anh Long Rồng hồi tưởng lại những ngày tháng Hoàng Sôi đã trải qua trên trung tâm 6, những ký ức kinh hoàng mà không ai muốn tin, nhưng lại là sự thật trần trụi. Chuyến xe định mệnh ngày ấy có đúng 15 con người, tất cả đều xuất phát từ một quận trung tâm của thủ đô. Nơi hướng tới là trung tâm giáo dục thanh niên, một nơi mà lúc bấy giờ chỉ nhận người nghiện dưới 30 tuổi trở lại. Vừa vào đến cổng trung tâm, các cán bộ cùng với học viên trách nhiệm của chuyến đó dẫn chúng tôi đi thẳng vào khu vực học viên ở, nơi đây được gọi là dãy nhà T. Nó như những phòng trọ cấp 4 lợp tấm bờ rô xi măng, cũ kỹ và tiêu điều. Mỗi dãy T có 7 buồng dành cho học viên,
và có tất cả 6 dãy nhà T được đánh số từ T1 đến T6. Cứ dãy nọ quay lưng lại dãy kia, cách nhau một cái sân bê tông nhỏ và chạy ngang trước mặt. Mọi học viên, trước khi lên hành lang, ở đây gọi là biên, một cách gọi liên tưởng đến bộ môn bóng đá, đều phải bỏ dép ở bậc tam cấp từ sân lên biên. Chuyến đó được cho vào buồng 4. Trước khi vào buồng, tất cả phải bỏ nội vụ cho bọn trách nhiệm khám đồ, xem có mang vật dụng gì vi phạm không. Sau đó, thằng tư lệnh bắt đầu quán triệt lính mới ngay tại hành lang biên. Để tôi nói cho các bạn hiểu, cấp độ phân cấp phân quyền của học viên trên này rất rõ ràng. Đứng đầu là thằng tư lệnh. Nó là người có chức vụ to nhất trong số các học viên cai nghiện của đội này, được cán bộ giao tất cả nhiệm vụ trông coi, quản lý quân số, điểm danh. Dưới nó là một đám gọi là trách nhiệm. Bọn này đều phải nghe lời tư lệnh. Nói dễ hiểu, tư lệnh nó là đại ca, còn trách nhiệm là đàn em. Bọn đàn em này có thằng quản lý buồng, có thằng làm trực biên hành lang, có thằng dẫn dắt người đi làm. Công việc đều theo sự sắp đặt của cán bộ. Bọn trách nhiệm có nhiệm vụ soi, bắt lỗi học viên khác và có quyền bảo ban bằng vũ lực nếu học viên khác làm sai hay vi phạm. Bên dưới nữa là bọn phục vụ cán bộ. Bọn này hàng ngày nấu nướng và dọn dẹp phòng cán bộ. Mỗi dãy nhà T, phòng cuối cùng là của cán bộ. Lúc nào cũng có 2 đến 3 thằng ngồi trực ở cửa để cán bộ sai vặt. Dưới nữa là 2 thằng gọi là xe cộ, chuyên rửa bát và giặt quần áo cho cán bộ. Nói chung là trên trung tâm này, cán bộ tạo ra các nhiệm vụ và các chân công việc khác nhau để làm tiền. Như chân trách nhiệm mỗi tháng đóng 500.000, chân phục vụ cán bộ là 1 triệu, cộng thêm hàng tháng phải lo tiền nấu nướng cho các thầy. Còn học viên bình thường nhưng thuộc dạng ưu tiên thì tháng đầu thăm gặp phải mang vào 1 triệu, từ tháng thứ 2 là 500.000. Hàng ngày, họ chỉ quanh quẩn trong buồng, thoải mái hút thuốc lào. Thằng tư lệnh quát lính mới, tất cả quỳ hết xuống. Nghe nó quát vậy, lại nhìn dàn trách nhiệm, thằng nào cũng đen xì vì nắng cháy nơi đây. Thêm mấy ông cán bộ đứng dưới sân soi mói mà không ý kiến gì. Biết không cưỡng được, tất cả cùng quỳ. Duy chỉ một người không quỳ mà ngồi xổm, đó là Hoàng Sôi. Thấy thái độ chống đối, thằng tư lệnh túm đầu Hoàng Sôi và hỏi, mày có chấp hành được không? Hoàng Sôi nhìn thẳng vào mắt thằng tư lệnh và bảo, em ngồi xuống là đã chấp hành, em không chống đối hay có ý định gì cả. Thằng tư lệnh tiếp lời, giọng gằn, tao bảo mày quỳ xuống, mày quỳ không? Hoàng Sôi biết nếu hôm nay không quỳ thì không xong với bọn trách nhiệm này, nên anh đã chuẩn bị sẵn tinh thần. Nhà em theo đạo Thiên Chúa, em chỉ quỳ trước Chúa, người bình thường em không quỳ được. Nghe Hoàng Sôi có ý định bật, bọn trách nhiệm lao vào. Chủ động, Hoàng Sôi nhanh chân bật dậy chạy ra ngoài đường khu trung tâm, lối sân nhà T lên. Vừa chạy, anh vừa tìm xem có gì làm vũ khí tự vệ. Đằng sau, cán bộ và bọn trách nhiệm đuổi sát. Ra đến cổng, thấy cán bộ bảo vệ đứng chặn vì nghe thấy tiếng hô. Lúc đó, thấy cái gậy dài dựng cạnh gốc cây phượng, Hoàng Sôi nhanh tay nhặt lên. Thử thế, cán bộ và bọn trách nhiệm dừng lại, không ai dám xông vào nữa. Cán bộ một mặt không cho học viên trách nhiệm, một mặt kia Hoàng Sôi bỏ gậy xuống chất. Có gì phải nổi giải biết. Hoàng Sôi, sau khi có đảm bảo của cán bộ, nên đã bỏ gậy xuống và theo cán bộ về đội. Đội của Hoàng Sôi là đội 2, ở dãy nhà T3 và T4. Sau khi về đến T4, Hoàng Sôi bị cán bộ cho viết bản kiểm điểm vi phạm nội quy trung tâm. Sau đó, Hoàng Sôi bị còng số 8, 2 tay bị treo ngược lên cao, như Chúa Giêsu trên thập giá, ghim chặt vào khung cửa sổ buồng giam. Rồi thì những trận đòn bằng tay, bằng chân, bằng cả dùi cui cao su, có khi cả gậy bóng chày, loại gậy nhìn giống như gậy trong môn bóng chày, đầu to và bé dần về phía tay cầm, cứ thế trút xuống không thương tiếc. Mỗi cú đánh xé toạc da thịt và gặm nhấm ý chí. Có lúc anh ngất lịm đi vì đau đớn, nhưng khi tỉnh lại, anh vẫn nhất quyết không chịu quỳ. Suốt một thời gian dài sau đó, anh cứ bị còng treo tay như vậy, ngày đêm phơi mình trước ánh mắt soi mói và những đòn roi bất chợt. Vì đây là trung tâm mới thành lập nên không có nhà kỷ luật, không có trạm xá y tế. Khi học viên nào vi phạm thì cán bộ sẽ còng tay học viên đó vào cửa sổ buồng đứng bên ngoài hành lang biên. May mắn là sau này, khi vết thương bớt hành hạ, anh chỉ còn bị còng một tay và còng thấp hơn. Buổi tối còn được cho thêm cái ghế để ngủ ngồi, vẫn bị treo ở cửa sổ buồng giam. Những ngày bị treo tay ấy, trong cơn đau đớn và tủi nhục, anh đã chứng kiến biết bao cảnh anh em khác bị bọn chúng hành hạ, đánh đập dã man chỉ để vòi vĩnh tiền bạc. Từ chuyện ăn uống đến việc đi vệ sinh hàng ngày, mọi thứ đều bị chúng kiểm soát và cố tình gây khó dễ.
Giọng anh Hoàng trở nên nghẹn lại, nặng trĩu những ám ảnh khi kể tiếp, như thể những ký ức kinh hoàng ấy vẫn còn vẹn nguyên. Dãy nhà T không có nhà vệ sinh riêng. Tất cả mọi người phải xếp hàng, mỗi ngày chỉ được đi 4 lần. Nói đến chuyện đi vệ sinh thôi, đó cũng đã là một nỗi ám ảnh kinh hoàng. Chúng nó ép 3 người dùng chung một hố xí. Thằng nào đi chậm, nó đếm từ 1 đến 10 mà chưa xong thì liền bị đánh đập không thương tiếc. Những cú đánh bằng gậy bóng chày vào lưng, vào mông như muốn xé toạc da thịt, nổi lên những mảng thịt cháy đen thâm tím. Còn chuyện tắm rửa thì càng thê thảm hơn. Tất cả mọi người phải ngồi bệt xuống. Một thằng trách nhiệm cầm một cái xô nhựa, múc một xô nước rồi hô to, 2 dội và 3 tráng nhé. Tức là nó cầm xô tạt vội một xô nước cho cả chục người cùng một lúc. Nước bắn tung tóe, chẳng thấm vào đâu. Chưa được 5 phút sau nó lại hô, trá người nhé. Nó lại múc 3 xô nước và tạt ào ào cho 10 người còn lại. Nước dội theo kiểu tạt cho có lệ. Có thằng còn chưa kịp ướt quần áo đã phải vội vàng ra xếp hàng. Bởi vì cả dãy T tắm cùng một lúc, mỗi buồng 25 người. Một dãy T có 6 buồng, vậy mà thời gian tắm chưa đến 30 phút. Có ông trên người vẫn còn nguyên ghét, quần chưa kịp ướt, chỉ ướt sơ phần tóc và nửa thân trên khi ra ngoài bị cái thằng trách nhiệm canh cửa đánh vì cái tội tắm mà không ướt quần. Quá khổ. Đội 2 này chuyên rèn người, sau đó một thời gian thì phân ra các đội khác. Thằng nào có điều kiện mà ra thăm gặp về có đóng 1 triệu tiền phế thì sẽ được giữ lại đội làm cơ chế. Còn phân đi đội 1 và đội 3 là các thành phần chưa ngoan, một cách gọi từ lóng trên đó chỉ các học viên không có gia đình, loại sang family, hay là có ra thăm gặp nhưng mang vào không đủ 1 triệu. Thì lúc đó bọn trách nhiệm nó lại đánh. Thiếu 500.000 đánh kiểu 500, thiếu 300.000 đánh kiểu 300. Sau đó bọn nó cho 1 tuần để gia đình mang lên đóng đủ 1 triệu. Nhìn học viên bị đánh ngay trong buồng, lại là những người cùng chuyến, Hoàng Sôi nhìn mà bất lực. Anh còn chứng kiến lúc anh em được thằng trách nhiệm dạy hát gây khó dễ, vừa ức chế vừa buồn cười. Nó dạy anh em học hát bài truyền thống của trung tâm và cũng là bài hát thanh niên thành đoàn. Bài gì mà có câu đi lên thanh niên, khó khăn mà chi, đi lên thanh niên, làm theo lời bác, không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền. Đầu tiên nó đọc 1 lần, hát lại 1 lần, rồi bắt anh em lính mới hát và vỗ tay theo nhịp. Nó cầm sẵn cái dép tổ ong, anh em nào hát sai là nó cầm dép vụt luôn vào mồm. Có anh em bị nó vả chảy cả máu mà không dám lau, vẫn phải vừa vỗ tay vừa hát, đi lên thanh niên, làm theo lời bác, không có việc gì khó. Nhìn cái cảnh đó vừa hài hước một cách chua chát vừa gây ức chế. Ở ngoài nghiện ngập, bảo hát kiếp ve sầu với kiếp đỏ đen còn biết, chứ bảo hát mấy bài về Đảng với nhạc đỏ thì chịu rồi. Vừa ngán ngẩm, vừa thấy hại cho cái sự lươn lẹo của các ông thầy quản lý nơi đây. Bác nào dạy các ông hành hạ ngược đãi học viên như vậy? Các ông, người thì xuất thân trong ngành công an bị kỷ luật ra khỏi ngành, người thì làm bảo vệ dân phòng thanh niên xung kích, có ông thì bơm ga dạo trên phố. Tự nhiên thành đoàn tiếp nhận trung tâm này nên các ông về đây làm thầy của mấy ông nghiện. Hóa ra lại đúng chỗ cho các ông kiếm ăn. Lương tháng có hơn 1 triệu mà ông nào cũng điện thoại xe đẹp, ăn sung mặc sướng. Tất cả đều nhờ tiền mồ hôi nước mắt của người nhà học viên đóng phế. Dù Hoàng Sôi thấy cảnh đó ngay trước mắt nhưng bản thân còn đang bị xiềng xích thì giúp được ai. Những lúc không có bọn trách nhiệm hoặc thằng trực biên hành lang không ở đó soi mói, anh hay khuyên bảo rồi động viên anh em cố gắng chịu đựng. Anh nói, cơ chế chung toàn trại không thể cưỡng lại được, chỉ còn cách chờ phân ra đội khác xem tình hình dễ thở hơn không. Sau này, anh Hoàng Sôi về đội 3. Đội này chuyên làm các việc cho trại, từ bếp học viên, bếp cán bộ, phục vụ cán bộ bảo vệ, cho đến phục vụ phòng quản lý. Khi về đội 3, Hoàng Sôi được thầy đội trưởng bên đó gọi riêng nói chuyện. Vụ việc của Hoàng Sôi thì cả trại ai cũng biết. Bọn trách nhiệm bên đội 3 rất nhìn nhận con người Hoàng Sôi. Khi đó, có thằng tư lệnh bếp sắp hết thời gian cai nghiện nên ông thầy đội trưởng đã cho Hoàng Sôi làm quen công việc dưới bếp, hàng ngày bảo ban anh em trong công việc bếp núc. Sau khi thằng tư lệnh bếp cũ về, Hoàng Sôi lên thay, và khi đó anh có quyền sinh sát trong tay. Hàng ngày đi ăn, anh lại chạm mặt những thằng trách nhiệm đội 2. Khi anh bị kỷ luật, chúng nó cũng không đến nỗi đối xử với anh quá hà khắc, nên khi có chức tước, anh luôn dành phần cơm và thức ăn ngon cho bọn trách nhiệm. Đổi lại, anh nhận những lợi ích khác. Làm tư lệnh bếp sung sướng nhất khoản ăn uống và công việc chỉ là điểm danh quân số, ghi chép lại các suất ăn của các đội, đặc biệt là khẩu phần ăn sáng. Bữa ăn sáng mỗi tháng là 60.000. Ngày nào cũng là mì tôm, loại bán theo cân. Đã vậy bọn bếp loại hết gia vị mì, chỉ cho muối vào thay,
được cái có thêm rất nhiều những miếng thịt nạc rất ngon. Mỗi bàn một nồi mì cho 6 người chia nhau, mỗi người được 2 bát con mì tôm. Còn 2 bữa cơm chính cũng là bàn 6 người thì một nồi cơm, một bát lạc rang muối cháy khét, lạc nửa chín nửa sống, một đĩa rau muống già có đầy đủ cả hoa và quả. Vậy mà học viên vẫn phải cố mà ăn nếu không muốn bị bắt lỗi là bật cơm. Hoàng Xôi phải ghi chép lại khẩu phần ăn như vậy, bởi lẽ phần ăn chính ngày đó được nhà nước tài trợ theo từng giai đoạn, một cách phân bổ đầy tính toán và vô cảm. 3 tháng đầu, mỗi ngày học viên được cấp 5.000 cho 2 bữa cơm chính. Từ tháng thứ 3 đến tháng thứ 6, con số đó giảm xuống chỉ còn 3.600 mỗi ngày. Và từ tháng thứ 6 trở đi, kia khoản tài trợ ấy chỉ còn vỏn vẹn 2.400, 2.400 đồng. Thật khó mà hình dung với số tiền ít ỏi đến vậy, học viên có thể ăn gì để sống sót. Hoàng Xôi kể rằng, biết có những anh em cùng chuyến đang rơi vào cảnh khó khăn, anh thường ngầm sai mấy đứa em ở bếp lén nhét thêm chút thức ăn dưới bát chỗ những người anh em cùng chuyến đó ngồi ăn. Bởi ở đây, vị trí ngồi đã được sắp đặt cố định, ai ngồi đâu thì lần sau cứ thế mà vào đó. Nước mắm trong trại là loại nước hàng đun với nước sôi và muối, vị nhạt nhẽo như nước lã. Vậy mà, khi có gói gia vị mì tôm chan với cơm, kia vị ngọt của nó bỗng trở nên ngon như giò. Một thứ hương vị diệu kỳ mà ngoài xã hội không ai có thể hiểu được. Chỉ có những anh em từng đi tù trong thời gian giam giữ mới cảm nhận được cái vị ngọt lịm ấy. Kiểu như khi đói khổ, cơ thể thiếu chất trầm trọng, thì bất cứ thứ gì khác lạ một chút cũng đều trở thành cao lương mỹ vị. Học viên khi chém gió với nhau, ngoài chuyện gái gú ra, thì chủ đề ăn uống luôn được bàn tán sôi nổi nhất. Nghe kể về cách nấu nướng thức ăn, hay những món đặc biệt mà họ từng ăn, ông nào ông đấy cũng mồm miệng nuốt nước bọt ừng ực, bụng thì réo sôi ùng ục vì thèm khát. Dưới bếp cũng tồn tại những cấp độ phân chia và luật ngầm hệt như trên đội. Vì bếp vẫn thuộc đội 3, nên khi có học viên trong đội được ra thăm gặp gia đình, mỗi người vẫn phải mang vào 200.000 tiền đóng góp. Còn các thầy của đội thì vẫn là 500.000 mỗi tháng, một thứ phế phải nộp cho sự yên ổn chung của toàn trại. Anh Hoàng Xôi, với vai trò tư lệnh bếp, lại không có quyền hạn gì trong việc thu khoản tiền này. Anh chỉ quản lý khu vực bếp và điều hành công việc. Còn chân nặng việc nhẹ, những khoản thu chi đều do thầy bếp chỉ đạo xuống, để anh Hoàng biết ai đóng phế, ai không. Nếu đã không có tiền đóng phế, thì phải chấp nhận khổ sở một thời gian. Khi mới vào mà không có tiền, bọn trách nhiệm sẽ hành hạ dã man. Chúng nó biết nhà đứa nào không có điều kiện, thì sau một tuần cũng thôi, không đụng đến nữa. Nhưng nhà đứa nào mà có tiền, có điều kiện, thì chúng nó sẽ quay cho bằng chết, hành hạ đến mức buộc gia đình phải ra tiền. Không những phải đóng khoản phế chung, mà còn phải biếu riêng thằng tư lệnh 100.000. Hoàng Xôi ngày đó, khi lên làm tư lệnh bếp, cũng được các anh em làm bếp biếu xén như vậy, một cách ngầm hiểu trong cái thế giới đầy rẫy luật lệ riêng. Trong cái guồng máy khắc nghiệt ấy, những anh em không có gia đình hoặc không có tiền lại là những người phải gánh chịu vất vả hơn cả. Họ là những kẻ đướng vạc cơm, đối mặt với mùi than khét lẹt, với cái nóng rát từ bếp lò cứ phả vào mặt bỏng rát, mồ hôi nhễ nhại. Những chiếc vạc cơm khổng lồ, nặng nề, đòi hỏi sức lực và sự chịu đựng vô cùng. Cơm được nấu bằng xẻng, và công đoạn vất vả nhất là đảo cơm. Chỉ cần đảo không đều, không khéo, là y như rằng sẽ bị đám trách nhiệm, những học viên được giao quyền, để ý, kiếm cớ hành hạ. Anh Hoàng nhiều khi thấy thương anh em, nhưng lại không dám lên tiếng bênh vực, bởi anh hiểu rõ cái cơ chế ngầm tồn tại trong toàn trại, thứ cơ chế không thể nào cưỡng lại được. Những lúc đó, chỉ thấy một màu nhỏ nhem, bẩn thỉu bao trùm. Anh em nào ngoan, thuộc dạng ưu tiên hơn chút, thì được phân công thu dọn bát đũa, rửa bát, hoặc quét dọn nhà ăn, những công việc có phần dễ thở hơn. Nhưng dù sao đi nữa, vất vả nhất vẫn là anh em làm than, những thân phận tiểu tụy, lúc nào cũng nhỏ nhem, bẩn thỉu, như những bóng ma giữa bếp lửa. Hoàng Xôi, khi đứng trong cái cơ chế đó, cũng buộc phải dạy dỗ những học viên chưa ngoan. Nhưng anh không trực tiếp ra tay đánh đập, mà để bọn trách nhiệm dưới quyền mình làm cái việc đó. Một cách vận hành quyền lực lạnh lùng, và cũng là cách để anh tự bảo vệ bản thân trong cái hệ thống tàn khốc này. Câu chuyện về anh Hoàng, và hơn thế nữa, là những gì tôi đã tận mắt chứng kiến trong những ngày đầu tiên chìm trong cơn vật vã ở khu cắt cơn cai nghiện Tân Triều, đã hé lộ một góc khuất nghiệt ngã của xã hội. Đó không còn là một trung tâm đơn thuần, mà đã biến tướng thành một xã hội thu nhỏ đầy rẫy những bất công, nơi luật lệ được định nghĩa lại, nơi cấp bậc được phân chia theo những lằn ranh vô hình,
và đồng tiền nghiễm nhiên trở thành thước đo duy nhất cho mọi giá trị, mọi sự tồn tại. Chi tiết anh Hoàng, dù đã lên đến vị trí tư lệnh bếp với chút quyền lực trong tay, nhưng vẫn không dám lên tiếng bênh vực anh em bởi lẽ cơ chế toàn trại là như vậy, đã cho thấy một bi kịch sâu sắc về sự bất lực của lương tri, của lòng trắc ẩn, khi đứng trước một hệ thống đầy dẫy những bất công. Góc đời mà tôi vừa bước chân vào, hóa ra lại khắc nghiệt hơn cả những gì tôi từng hình dung, tàn nhẫn hơn cả những cơn ác mộng. Nhìn ra ngoài cửa xe, dòng người tấp nập vẫn hối hả ngược xuôi trên phố, như một cuốn phim quay chậm của một cuộc sống bình thường. Những sinh hoạt đời thường, những lo toan cơm áo gạo tiền, giờ đây bỗng trở thành một niềm mơ ước xa xỉ đến tột cùng. Lúc này, tôi chỉ ước mình là một trong số họ, dù phải đối mặt với bao nhiêu vất vả mưu sinh, bao nhiêu dông bão cuộc đời, vẫn còn được giữ trọn vẹn sự tự do, không phải đánh mất đi nhân cách, đánh đổi phẩm giá thiêng liêng của một con người. Những ngày ở khu Cát Cơn Tân Triều, trong cơn vật vã triền miên, và qua những lời kể đứt quãng, ám ảnh của anh Hoàng Sôi, tôi dần hiểu ra nhiều điều, những điều mà có lẽ cả cuộc đời này tôi cũng không thể nào quên. Tôi hiểu thế nào là ngoan, ngoan theo cái định nghĩa méo mó của trại, không phải một sự ngoan ngoãn đến mức cam chịu, nhẫn nhục, không phải một sự ngoan ngoãn bị ép buộc đến tận cùng của bản năng sinh tồn, mà ngoan ở đây là mỗi khi tên mình được gọi lên thăm gặp, thay vì mừng rỡ, nhiều đứa lại tái mét mặt mày, bởi sau cánh cửa kia không chỉ có tình thân, sự yêu thương mà còn có cả những khoản lệ phí ngầm vô lý, những sự biếu xén đầy tủi nhục để đổi lấy chút yêu ái, chút bình yên mong manh. Ngoan ở đây là lần đầu ra gặp gia đình phải mang vào đủ 1 triệu đóng phế cho các thầy. Nếu không sẽ là hư. Hư là bị đánh đập, chèn ép không thương tiếc. Cán bộ làm ngơ trước những hành động đó. Và như một thông điệp chỉ đạo ngầm xuống tất cả các học viên là ngoài cam chịu và chấp hành thì không còn con đường nào khác. Ở nơi này, khái niệm cai nghiện, chữa bệnh và lao động trị liệu chỉ còn là những dòng chữ vô hồn treo trên những tấm biển cũ kỹ, bạc màu thời gian. Thực tế, mọi thứ vận hành theo một thế giới ngầm đầy rẫy những luật lệ riêng, nơi mà tiền bạc, quyền lực và nỗi sợ hãi đan xen, bủa vây, trói buộc chúng tôi bằng những sợi dây vô hình, siết chặt từng chút một sự sống và hy vọng. Anh Hoàng, người đã từng nếm trải cái địa ngục này rồi lại thoát ra, nhưng rồi số phận nghiệt ngã lại đẩy anh trở lại, chính là người đã cảnh báo tôi sớm nhất về những gì đang chờ đợi phía trước. Giọng anh trầm khàn, mang theo sự mệt mỏi cùng cực của một người đã quá nhiều lần chứng kiến sự tàn khốc của cuộc đời. Ánh mắt đượm buồn, như một người đã nhìn thấy trước cả một phần đời đầy đọa còn lại của chúng tôi khi lên trung tâm, một tương lai mờ mịt, đầy khổ đau. Anh bảo, khổ hơn tù đấy, mà khổ nhất là khi mày biết mình không đáng bị thế này, nhưng vẫn phải câm lặng mà chịu. Câu nói ấy, đến tận bây giờ, vẫn còn vang vọng trong tâm trí tôi, như một lời tiên tri nghiệt ngã về những ngày tháng tăm tối, thảm khốc đang chờ đợi phía trước, một lời cảnh báo không thể nào quên. Cuộc đời thật trớ trêu, chẳng ai sinh ra đã muốn trở thành thằng nghiện. Thế nhưng, một khi lỡ bước xa chân, xã hội dường như chỉ còn trao cho họ một con đường duy nhất, bị ném vào một cái trại cai nghiện nào đó, gắn cho họ cái mác học viên, rồi sống một cuộc đời khổ hơn cả tội phạm bị tù đầy. Tôi nhiều lúc tự hỏi, mình nghiện, nhưng mình đâu có ác. Mình chưa từng giết người, chưa từng móc túi ai trên đường. Nghiện là một căn bệnh, vậy mà sao người ta lại chữa bệnh theo cái cách này? Suy nghĩ đó khiến tôi nghẹn lại. Anh Hoàng là người duy nhất tôi từng thấy dám đứng giữa trại, giữa hàng chục con người đang quỳ rạp mà vẫn ngồi thẳng lưng. Anh dám nói, tôi chỉ quỳ trước Chúa. Không phải ai cũng làm được điều đó. Trong cái nơi được gọi là trại giáo dục và rèn luyện, việc quỳ gối lại là phép thử khắc nghiệt cho một nhân cách. Người như anh Hoàng hiếm lắm. Thời đó, nếu không bản lĩnh, không đủ lì, không đóng tiền cho thầy, tức là không biết ngoan, không biết cúi đầu, thì sẽ bị nghiền nát như bột. Ai đã từng đi trại rồi cũng hiểu, ở ngoài tự do là một kiểu đấu tranh, nhưng trong trại là một cuộc chiến âm thầm, dai dẳng. Đó là cuộc chiến giữa người với người, giữa học viên với cán bộ, và quan trọng nhất là cuộc chiến giữa chính mình với phần yếu đuối nhất của bản thân. Sau 1 năm, tôi rời trại cai nghiện, trở về tái hòa nhập cộng đồng, làm lại cuộc đời. Những ngày tháng ở đó sẽ là một phần ký ức không thể xóa nhòa, đặc biệt là hình bóng của anh Hoàng Sôi. Anh là người đầu tiên cảnh báo tôi về những gì sẽ phải đối mặt khi bước chân vào trung tâm 6, và những lời anh nói đã đúng đến 80% những điều tôi đã trải qua.
Anh từng nói với tôi, trên đó là bố của tù, cu của tập trung, mày mà không ngoan thì xác định mất xác. Lời cảnh báo ấy đã trở thành kim chỉ nam cho tôi trong suốt những ngày tháng khắc nghiệt ở trại. Tôi đã chứng kiến, đã trải qua những điều mà có lẽ ít ai có thể hình dung được. Khi tôi hỏi về anh Hoàng Sôi thì được anh em bạn bè cho biết, ngày đó anh Hoàng được gia đình bảo lãnh về để điều trị bệnh tật. Nhưng một thời gian sau, khi căn bệnh thế kỷ đã vào giai đoạn cuối, anh ra đi trong một ngày đông lạnh giá. Nhưng trong tâm trí tôi, anh chưa bao giờ mất xác theo nghĩa đen. Cái khí chất của một con người dám ngẩng cao đầu giữa nơi mà ai cũng phải cúi rạp, cái dũng khí dám nói tôi chỉ quỳ trước Chúa khi bị buộc phải quỳ gối trước con người, đó mới là điều còn mãi trong một thế giới đầy dẫy bất công và giả dối, nơi mà con người bị tước đoạt cả nhân phẩm. Chỉ cần có một người dám đứng lên, dám ngẩng đầu là đủ để thắp lên một tia hy vọng, một lời nhắc nhở rằng chúng ta vẫn còn có thể là chính mình. Thời đại phát triển kéo theo sự bùng nổ của tệ nạn ma túy, không còn chỉ giới hạn ở heroin mà lan rộng ra nhiều dạng thức mới như ma túy đá, ma túy dạng nước hay ma túy kẹo. Dù dưới hình thức nào, chúng đều tựu chung lại một điểm: tàn phá sức khỏe con người, bào mòn của cải vật chất và là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến sự tan vỡ của biết bao gia đình. Các bạn trẻ thường được khuyên rằng, con ơi, đừng thử ma túy nhé, nó nguy hiểm lắm. Nhưng cái nguy hiểm ấy cụ thể như thế nào và tác hại ra sao thì không phải ai cũng có thể hình dung rõ ràng. Qua câu chuyện của mình, tôi muốn các bạn thấy được hậu quả thực sự của việc lạm dụng ma túy. Điều dễ thấy đầu tiên là vi phạm pháp luật và bị đưa đi cai nghiện bắt buộc. Giờ đây, thời gian cai nghiện không còn là 1 năm như thời của tôi nữa. Một liệu trình, một chu kỳ cai nghiện hiện nay có thể kéo dài đến 4 năm. Hãy thử hình dung, 4 năm mất tự do, 4 năm xa gia đình người thân, 4 năm bị chà đạp nhân phẩm. Liệu từng ấy năm tháng có đáng để đánh đổi lấy chút tò mò ban đầu khi thử ma túy? Câu hỏi này tôi xin nhường lại cho những gia đình đang có con em mắc nghiện và cả những gia đình may mắn khi con em chưa từng thử. Hãy cùng nhau bao bọc con em trong vòng tay yêu thương để ma túy không có cơ hội len lỏi vào mái ấm gia đình của chúng ta. Phần này xin phép được khép lại tại đây. Trong phần tiếp theo, tôi sẽ đi sâu vào chi tiết những gì tôi đã trải qua tại Trung tâm 6, nơi tôi đã nếm trải sự khắc nghiệt đến tận cùng. Quý vị khán giả hãy đón chờ câu chuyện về những nhân vật mà tôi đã nhắc đến ở phần 1. Hãy ấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ nhé!